Xin chào. Mesdames et messieurs les représentants des ministères de la Santé, du Travail, de la province, du pays, de la société TWG. Kính thưa các vị lãnh đạo đại diện Bộ Lao động Thương binh Xã hội, đại diện Bộ Y tế, kính thưa các vị lãnh đạo đại diện của các cơ quan chính quyền địa phương, cũng như là kính thưa các vị lãnh đạo của tập đoàn TWG. Je suis vraiment très heureux d'être avec vous à l'occasion de cette cérémonie d'inauguration de ce magnifique hôpital de TWG. Ngày hôm nay thì tôi rất là vinh dự được có mặt tại đây cùng với các bạn trong buổi lễ khánh thành Bệnh viện Sản nhi TWG tại Long An. Cet hôpital apporte beaucoup d'espoir pour les femmes et les enfants de la province de Long An. Và tôi chắc chắn rằng bệnh viện sẽ mang tới những hy vọng mới cho bà mẹ và trẻ em tại tỉnh Long An. Comme l'a dit le responsable de TWG, cet hôpital a bénéficié de la consultance de l'AP-HP International, une société française qui est une filiale de l'AP-HP, un des systèmes de santé les plus importants du monde. Và như Tổng Giám đốc của TWG đã nói vừa rồi, đó là bệnh viện này có những sự hỗ trợ và tư vấn về vận hành của tập đoàn, của đơn vị là APHP International, là một đơn vị trực thuộc tập đoàn cơ quan APHP của Pháp, đơn vị có một cái hệ thống y tế và bệnh viện dẫn đầu trên toàn thế giới. Et l'APHP International donc fournit des systèmes de soins, de l'enseignement, de la recherche, de la prévention, de l'éducation, des services médicaux d'urgence, et c'est une institution, la PHP, qui est très respectée en France et dans le monde. Và APHP là một đơn vị mà cung cấp những cái dịch vụ về chăm sóc sức khỏe, cung cấp những dịch vụ về nghiên cứu, cũng như là về giáo dục và đào tạo trong lĩnh vực y tế, và cũng như là các dịch vụ về cấp cứu. Và APHP là một cái đơn vị đã được công nhận tại Pháp cũng như là trên toàn thế giới. Et cette consultance, c'est aussi une autre démonstration de la coopération intense entre le Vietnam et la France dans le secteur de la santé. Và việc thành lập dự án ngày hôm nay cũng như là hợp tác giữa hai đơn vị lại một lần nữa cho thấy những cái quan hệ hợp tác lâu đời giữa Pháp và Việt Nam trong lĩnh vực y tế. Cette coopération entre nos deux pays, elle est ancienne. Et les noms de Pasteur, Yersin, Calmette signifient tous beaucoup pour nous. Và tôi nghĩ là đây là một cái lĩnh vực hợp tác mà lâu đời về lịch sử ở giữa hai nước, và có những cái tên mà đã đi vào trong lòng người mà mỗi khi nhắc đến thì chúng ta đều biết tới, ví dụ như là bác sĩ Calmette, bác sĩ Pasteur. C'est une coopération qui est intense. Depuis 25 ans, 3000 des médecins vietnamiens sont allés en France pour renforcer leur formation et leur expérience, et ils ont eu la chance unique d'être intégrés dans une équipe médicale française et de soigner des patients français. Và đặc biệt là trong vòng 25 năm qua thì chúng ta đã duy trì cái mối quan hệ hợp tác này, và có đến khoảng hơn 3.000 bác sĩ Việt Nam đã được đào tạo tại Pháp, và họ đã tham gia đào tạo tại Pháp, học tập tại Pháp, thực tập cũng như là các chương trình nội trú tại Pháp, và nhân đó họ đã có cơ hội duy nhất là được làm việc cùng với các đồng sự người Pháp và chăm sóc các bệnh nhân Pháp ngay tại Pháp. Et tout à l'heure, j'ai eu la chance de rencontrer quelques-uns des médecins qui avaient suivi cette formation en France. Và vừa rồi khi mà tới đây thì tôi cũng đã gặp một vài bác sĩ là những cựu du học sinh từ chương trình này. Enfin, cette coopération, comme on le voit, elle se développe, elle se renforce au niveau national, mais aussi au niveau local, comme dans cette belle province de Long An. Và hôm nay thì chúng ta thấy là cái chương trình hợp tác giữa hai nước trong cái lĩnh vực y tế thì ngày càng được tăng cường hơn nữa ở cấp nhà nước cũng như là ở cấp địa phương, và ví dụ như ngày hôm nay đó là một cái dự án hợp tác rất là đẹp tại tỉnh Long An. Aujourd'hui, je suis fier de voir ce beau projet avec cette coopération entre des investisseurs locaux enthousiastes et un consultant qui est parmi les leaders mondiaux français. Và ngày hôm nay thì tôi rất là tự hào khi mà nhìn thấy một cái dự án vô cùng quan trọng và ý nghĩa được ra đời nhờ sự hợp tác giữa một nhà đầu tư địa phương rất là nhiệt huyết và một đơn vị tư vấn hàng đầu thế giới đến từ Pháp. Bravo à tous ceux qui ont travaillé avec beaucoup d'énergie pour y arriver. Bravo à TWG, bravo à tous ceux qui ont participé à ce beau projet.
Và nhân đây thì tôi cũng xin gửi lời chúc mừng tới tất cả các bạn, những người đã rất là nỗ lực trong thời gian vừa qua để dự án có thể được hoàn thành như ngày hôm nay. Xin gửi lời chúc mừng tới TWG cũng như là xin gửi lời chúc mừng tới tất cả các bên đã tham gia dự án. Bravo à vous. Ce projet, cet hôpital de la mère et l'enfant de Longan peut compter sur le soutien continu de la PHP internationale. Và bệnh viện Sản Nhi Long An hoàn toàn có thể tin tưởng vào sự hỗ trợ thường trực của tập đoàn APHP Pháp. Et je souhaite beaucoup de succès à cette relation entre TWG et la PHP internationale. J'espère qu'elle va continuer à se renforcer et qu'elle va continuer d'apporter des solutions avec des niveaux de qualité aux normes internationales. Và tôi xin chúc cho sự hợp tác giữa bệnh viện cũng như là tập đoàn APHP sẽ càng ngày càng phát triển và đạt được nhiều thành công hơn nữa. Và tôi cũng hy vọng rằng nhờ sự hợp tác này mà chúng ta sẽ mang đến những cái giải pháp hữu hiệu cho việc chăm sóc bà mẹ và trẻ em. Le gouvernement français soutient la PHP internationale, soutient cette coopération. Và tôi xin nhắc lại rằng chính phủ Pháp hoàn toàn ủng hộ APHP trong những cái dự án quốc tế và đặc biệt là trong cái dự án hợp tác với tập đoàn tại đây. Merci de m'avoir invité. Je vous souhaite beaucoup de santé, de bonheur. Et je sais qu'avec la pluie, c'est déjà un peu de bonheur qui arrive. Và tôi một lần nữa tôi xin cảm ơn quý vị đã có lời mời tôi ngày hôm nay, và tôi xin chúc quý vị cũng như là gia đình sẽ có thật nhiều sức khỏe và thành công và may mắn, và tôi nghĩ là cái cơn mưa hôm nay cũng đã mang tới nhiều may mắn rồi ạ. Merci beaucoup.